Hi, xin chào các bạn. Ngày hôm nay mình sẽ đem đến cho các bạn một video nói về thức ăn dành cho cá bảy màu nha. Chắc hẳn trùng là một loại thức ăn được bán rộng rãi và phổ biến nhất trong số những loại thức ăn dành cho cá bảy màu. Nhưng có khi nào các bạn thắc mắc rằng có nên hay là không nên sử dụng trùng đông lạnh cho cá bảy màu của mình? Theo kinh nghiệm của Vi thì chắc hẳn phải chào mừng các bạn đến với thế giới của cá bảy màu. Và đây là Guppy Nhị Ngư. Mọi thứ đều có hai mặt, vậy nên chúng ta sẽ nói về ưu điểm trước nha. Ưu điểm, trùng là loại thức ăn giàu dinh dưỡng, giàu đạm, giàu sắt cho cá, giúp cá lên màu đẹp và lớn nhanh. Trùng đông lạnh có thể bảo quản được rất lâu và dễ dàng lấy ra cho cá ăn bất cứ lúc nào các bạn rảnh. Nhược điểm, vì sống trong bùn đất, cá biệt có một số lượng trùng trên thị trường được bắt dưới cống rãnh, nên chúng thường chứa rất nhiều mầm bệnh không tốt cho cá, đặc biệt là sán và kim loại nặng. Nếu các bạn mua trùng ở những cơ sở không uy tín và không biết cách làm sạch chúng thì rất có thể các bạn đang cho những chú cá của mình ăn phải thuốc độc. Mình đã từng gặp trường hợp như thế này khi mà mình mua trùng đông lạnh về cho cá của mình ăn. Được khoảng tầm một tuần thì mình thấy những chú cá của mình nó không hề đẹp hơn, khỏe hơn mà ngày một yếu đi. Và cuối cùng cái điều không may mắn đó cũng xảy ra khi mà cá chết và cá chết. Từ đó mình không cho cá của mình ăn trùng một lần nào nữa. Vậy nguyên nhân tại sao nó lại khiến cho cá của mình chết? Lý do thứ nhất, khi mua loại trùng đông lạnh này, chúng ta không biết rõ nguồn gốc của chúng và người bán đã làm sạch, đã loại bỏ trùng hư đi chưa, hay là trùng vừa mới bắt lên rồi rửa sạch bùn dơ, đem đóng gói và cho vào tủ đông. Lý do thứ hai là khi các bạn cho cá ăn quá nhiều trùng đông lạnh, chúng sẽ dễ bị sùn bụng, khó tiêu, khiến cho cá bỏ ăn. Phần trùng dư đó sẽ ở lại trong hồ, phân hủy và sau một đêm, những con sán sẽ được sản sinh đầy trong hồ, gây hại nghiêm trọng cho hồ cá của các bạn. Và tin mình đi, cảnh tượng hàng trăm con sán lá gan bò lúc nhúc trong hồ cũng không mấy thú vị lắm. Vậy có nên cho cá ăn trùng đông lạnh hay là không? Câu trả lời của mình là vừa có vừa không. Tại sao lại nên sử dụng trùng đông lạnh? Vì nếu các bạn có được nơi lấy trùng đông lạnh uy tín, trùng sạch thì cứ mạnh dạn cho cá ăn, vì nó rất tiện cho những bạn không có quá nhiều thời gian chăm sóc cá. Còn tại sao lại không nên? Vì nếu các bạn mua phải hàng không chất lượng, hàng tào lao thì thật sự chẳng khác gì các bạn đang cho cá ăn thuốc độc. Vậy nếu các bạn muốn cho cá ăn trùng đông lạnh nhưng lại không biết chỗ nào uy tín thì làm sao? Có một cách đơn giản hơn để có được trùng đông lạnh sạch, đó chính là các bạn nên mua loại trùng tươi sống, còn khỏe mạnh. Sau đó các bạn đem về, cho tất cả số trùng của bạn vào một cái thau, đổ nước khoảng tầm 5 cm. Tiếp theo các bạn cho thêm sủi oxy vào, để đó khoảng tầm 1 ngày hoặc hơn để chúng nhả hết bùn đất và chất bẩn ra. Lúc này các bạn có thể yên tâm đem đi đông lạnh hoặc là cho cá ăn trực tiếp rồi. Các bạn nên lưu ý là mỗi lần cho cá ăn trùng đông lạnh thì nên cho cá ăn ít ít thôi. Mình chia ra làm nhiều lần trong ngày, vì nếu cá không ăn hết trùng thì số trùng còn lại nó sẽ phân hủy và làm dơ bể cá của các bạn, từ đó sản sinh ra nhiều mầm bệnh gây hại cho hồ cá. Và trên đây là video nói về ưu điểm và nhược điểm, cũng như có nên hay là không nên cho cá ăn trùng đông lạnh. Video này xuất phát từ kinh nghiệm cá nhân của Vi. Nếu các bạn có bất kỳ ý kiến nào, hãy để lại bình luận phía bên dưới. Mình sẽ trả lời những comment của các bạn. Và video đến đây là kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Mình là Vi, đến từ kênh Guppy Nhị Ngư. Bye bye các bạn.